Ở đây thì mình sẽ lấy ví dụ là một cái tác phẩm mình đã từng làm nhá. Thì đây, các bạn xem này. Mọi người thấy rằng bố cục của cái bối cảnh này khá là chắc chắn đúng không? Thế thì để các bạn trồng cây được tốt nhá, các bạn phải có kiến thức về cây xanh thì chúng ta sẽ hiểu được tương tác liên quan. Đây. Và thường khi mình phân vùng cây nhá thì cái biểu đồ đâu đó nó sẽ phải là hình cong như thế này. Các bạn nhớ cho mình nhá. Đây, biểu đồ hình cong như thế này. Thì đó là cái mặt diễn họa để sao cho chúng ta bố cục cây cối. Còn nếu mà trong đô thị, trong nhà phố thông thường thôi thì tối thiểu các bạn cũng phải trồng cho mình được 3 lớp cây, đúng không? Các bạn nó sẽ có không gian hơn.
Các bạn sinh viên hay hỏi mình câu này, mặt nước ở trong Lumion sử dụng như thế nào cho đúng? Đây là một câu hỏi rất hay, mà nếu mà chúng ta không chú ý nhá thì nó sẽ không cho các bạn được cái độ chân thực đâu. Ok, bây giờ hãy cùng khám phá xem là mặt nước thì được sử dụng như thế nào nhá. Như chúng ta đã biết, trong Lumion thì nó sẽ có hai cái option. Một là các bạn có thể rằng là tích vào trong cái phần Water và tích vào đây, chúng ta tạo được cái mặt nước, đúng không? Cái cách này thì nó khá là nhanh, đúng không các bạn? Nó khá là nhanh cho các bạn tạo được cái mặt nước này. Và cách số 2, các bạn có thể tích vào cái phần mặt biển này, đúng không? Chắc chắn là khi các bạn làm những bối cảnh lớn nhá thì chúng ta không thể thiếu được những cảnh biển như thế này. Bây giờ chúng ta bật lên nhá. Thì đây, mênh mông toàn là sông và nước, đúng không? Khi mà chúng ta sử dụng nhá, chúng ta cần phải biết rằng là khi nào dùng cái biển này, còn khi nào dùng cái mặt nước. Các bạn chú ý nhá. Khi mà các bạn làm những bối cảnh mà không gian nó rất là lớn như thế này thì chúng ta có thể sử dụng là mặt nước hoặc biển được. Bởi vì trong những không gian rất là lớn ấy, thì chúng ta không cần chính xác cái độ chi tiết, đúng không? Ví dụ như các bạn làm một cái quy hoạch rất là lớn ở đây. Thế thì chúng ta những cái view camera nhìn từ trên cao xuống ấy thì sẽ không phát hiện ra được những các cái vấn đề nhỏ. Các vấn đề nhỏ ở đây là gì? Đó chính là phần shadow này, rồi sự phản xạ này, rồi sóng này, rồi độ đục của mặt nước này. Vì vậy nên đối với các dự án lớn nhá thì chúng ta có thể dùng cái water và mặt biển này để minh họa cho cái không gian mặt nước các bạn nhé. Còn trong các cái không gian nhỏ thì mình sẽ không làm như vậy. Đây, ví dụ như trong không gian lớn nhá, mình có một cái file đây, mình sẽ ra cái file gốc này. Thì các bạn nhìn này, nếu mà trong cái không gian lớn như thế này, mình bật biển lên nhá và mình render này thì các bạn thấy không? Nó không có gì ạ, nó không có shadow, nó cũng không có phản xạ, đúng không? Và thậm chí rằng là chúng ta có thể dùng thêm một cái kênh gọi là kênh reflection. Kênh này thì nó sẽ giúp cho chúng ta ưu tiên cái bề mặt phản xạ nào, đúng không? Ở đây mình chọn nó nhá và mình tích vào đây. Các bạn nhìn thấy không? Nó không tìm ra được bề mặt phản xạ ưu tiên, đúng không? Trong cái bối cảnh này này, mình muốn nó chân thực hơn, đúng không? Thì mình sẽ không sử dụng cái mặt nước biển. Mình cũng không sử dụng cái mặt nước ở đây, mà mình sẽ import một cái tấm plane từ bên ngoài vào. Import này. Trong trường hợp này thì mình đã import sẵn rồi. Đây, cái đối tượng mình là đây này. Và các bạn nhớ nhá, khi import cái đối tượng mặt nước này thì chúng ta nên để cho nó một layer độc lập ra nhá, như thế này này, để chúng ta có thể ẩn hiện nó được nhá. Ở đây mình ẩn nó này, hiện nó này. Và các bạn nhớ nhá, để cho cái tác phẩm này của chúng ta nó được gần gũi chân thực thì thường ấy, cái mặt nước này này mình sẽ làm bằng vật liệu. Tức là mình sẽ import một cái mặt phẳng từ bên ngoài vào. Sau đó thì mình sẽ tích vào trong phần vật liệu này. Mình sẽ chọn một cái mặt nước phù hợp ở trong thư viện thôi. Đó, các bạn có thể chọn bất kỳ ở trong này nhá. Ở đây thì mình sẽ chọn là tropical để cho mặt nước nó có cái độ gần gũi với thiên nhiên, đúng không? Hey, that's pretty good. Ok. Thế thì bây giờ mình ra phần photo nhá. Đó, mặt nước của chúng ta đã trở nên chân thực hơn rất nhiều rồi, đúng không? Đây là cái file mình làm từ rất là lâu rồi. Ở đây thì mình sẽ tích vào trong cái phần này đi. Các bạn nhớ nhá, để cho bài nó được chân thực thì chúng ta không thể thiếu cái kênh này được. Ở đây mình xóa tạm đi này. Mình sẽ vào trong phần Effect. Sau đó mình chọn là Advanced. Các bạn tích vào Reflection. Thì nó hỏi chúng ta này, bạn muốn ưu tiên những bề mặt nào được phản xạ một cách chính xác, đúng không? Lúc này thì chúng ta có thể tích vào cái bút này này. Sau đó các bạn tích vào nút cộng ở đây và chúng ta chọn cái bề mặt này. Nó sẽ ưu tiên tính toán chính xác hơn, đúng không? Mình sẽ bật preview lên đi. Ok. Còn thấy các bạn, rất là đơn giản đúng không? Ở đây nó có một cái phần rất là hay này. Cái này là mức độ ảnh hưởng của cái tấm mặt phẳng đấy thôi. Ở đây thì thường mình sẽ kéo mạnh nó lên. Rồi, bây giờ mình sẽ sang góc này nhá. Và mình sẽ render này, còn thấy không? Chúng ta đã có bóng đồ. Mọi người nhìn này, ở trong mặt nước nhá, chúng ta có thể tùy biến được rất là nhiều thông số. Ví dụ như là cao độ của sóng này, độ mờ của bề mặt này, hay là cái kích thước của cái bước sóng, đúng không? Caustic tụ quang này, ánh sáng nó chiếu qua cái sóng này và nó tạo thành các cái vầng hào quang ấy thì người ta gọi là caustic. Refresh TV, cái này là hoạt động phản xạ, đúng không? Cái này thì là liên quan đến bọt và các cái bề mặt góc cạnh này sần sùi lên, đúng không? Nói chung là chúng ta có rất là nhiều những cái option trong điều khiển mặt nước như thế này. Và ngoài ra thì chúng ta có thể chọn color, màu nó ở đây được. Còn thấy không ạ? Với option vật liệu, chúng ta có rất nhiều sự lựa chọn và nó sẽ tính toán chính xác hơn. Ví dụ trong trường hợp này, bối cảnh của mình nhỏ nhá, mình có thể import tấm plane vào, sau đó mình phóng rõ rộng ra như thế này này. Ok. Đó, như thế này là cũng đủ camera của chúng ta rồi, đúng không? Vì vậy mình muốn nhấn mạnh cái yếu tố sau này. Nếu mà bối cảnh nào các bạn cần sự chính xác, đó là về shadow, về sóng,
về màu của mặt nước và rất nhiều yếu tố khác thì chúng ta nên dùng mặt phẳng chúng ta import vào, đúng không? Còn đối với những cái khung cảnh nào nó quá lớn mà nó không cần cái sự chi tiết ấy, thì chúng ta có thể là bật cái mặt biển có sẵn. Ok, vấn đề chỉ đơn giản là như vậy thôi. Chúng ta render thử phẩm này của tôi nhé. Đây. Sau khi đã render xong nhá, và chúng ta mở cái file ra này. Chất lượng khá là ổn, đúng không? Chúng ta có thể tìm thấy được bóng đổ của đối tượng xuống mặt nước rồi đó. Đây cũng là một câu hỏi mà rất là nhiều học viên hỏi mình. Ok, bây giờ mình sẽ giải đáp luôn cho các bạn nhé. Tiện thì chúng ta lấy cái cảnh quay này luôn đi. Rồi, đối với lại các bạn mới làm Lumion nhé, cái bầu trời là cái thứ ánh sáng quan trọng nhất và nó cần phải ở dưới cùng nhá. Ví dụ trong trường hợp này mình dùng kênh Real Sky, đúng không? Các bạn tạo lên Real Sky, các bạn tích vào phần effect thôi và tích cho mình cái đề mục của Sky đây. Đây, Real Sky đây này. Ok. Trong trường hợp này nhá, mình sẽ chọn Real Sky. Tạm thời nhá, cái Real Sky này nó đáp ứng được cho mình cái tinh thần của cái bức ảnh này rồi, đúng không? Tạm thời mình sẽ ấn vào nút con mắt này này. Mình sẽ ẩn nó đi nha. Bước tiếp theo đó chính là các bạn tích vào effect và chọn cho mình lớp sun. Ok. Lúc này nhá, thì sun của chúng ta cần phải biết cho mình là cái phần chiều cao, vị trí, độ sáng, đúng không? Thế thì trong trường hợp này tôi muốn rằng là cái mặt trời của tôi này nó nằm đúng cái vị trí này này để tạo nên cái độ tình cảm. Sau đó là chúng ta sẽ bật sky lên để liên kết giữa sun và sky. Có nghĩa là sao? Các bạn nhớ nhá, sun này tồn tại độc lập. Bạn thấy không? Tồn tại độc lập này. Đó. Sky tồn tại độc lập. Đúng không? Và các bạn thấy rằng nếu mà nó để độc lập như này sẽ hơi vô lý, bởi vì sao? Nó sẽ có hai nguồn sáng, đúng không? Một là nguồn sáng từ sun độc lập, còn hai là nguồn sáng của sun bức ảnh. Ok ạ. Thế các bạn nhớ cho mình nhá, hai cái sun này bao giờ nó cũng phải trùng với nhau. Vì thế nên nó sẽ không tạo nên được hai cái bóng đổ. Nếu mà các bạn để hai cái sun như này, chắc chắn cái cây của chúng ta nó sẽ có hai cái bóng đổ rồi. Vì vậy thường cách làm của mình sẽ làm như sau. Bước 1 này, mình sẽ chọn Real Sky trước để nắm được cái tinh thần cái bức ảnh của mình. Bước 2, chọn sun. Mình sẽ thay đổi vị trí để sao cho nó có bóng đổ và theo ý mình. Bước 3, điều chỉnh Sky theo cái sun này để sao cho hai mặt trời nó trùng khớp với nhau. Ví dụ trong trường hợp này, đây mình vào trong sun ở đây nhá, mình chọn vị trí là vị trí này đi. Bật Sky này, mình sẽ xoay cái Sky đúng cái vị trí như thế này để cho hai sun nó trùng với nhau. Ok, các bạn có thể thấy rằng nước ảnh của chúng ta đã trở nên chân thực hơn rất nhiều rồi. Real Sky này luôn ở bên dưới sun. Bây giờ giả sử nhá, mình cho sun xuống bên dưới Sky. Như thế thì nó sẽ không có đối tượng sun ở trong bài này đâu. Còn nhìn này, chỉ có Sky thôi. Mà nếu mà chỉ có Sky thì ánh sáng của chúng ta nó sẽ hơi bị lờ mờ, đúng không? Vì vậy nhá, mình cũng sẽ cho thêm một lớp sun. Và lớp sun này nó sẽ ở bên trên lớp Sky. Và hai cái này nó sẽ trùng với nhau vào cái vị trí nhá. Vì vậy thì bài của chúng ta nó sẽ có cảm xúc, nó tương phản rõ ràng hơn. Cái bài của chúng ta nó sẽ có sức sống hơn nhá. Chú ý cho mình nhắc lại, bao giờ cũng cần phải có sun, cường độ ít hay nhiều mà thôi. Quan trọng là nó phải ở bên trên lớp effect này thì cái hiệu ứng nó sẽ là tốt nhất. Luôn để ý lưu lượng khi các bạn setup một cái file. Ok, bây giờ thì mình sẽ sang một cái bức ảnh lớn này để mình minh họa cho các bạn hiểu nhá. Thế thì khi chúng ta làm bất kỳ một cái gì ở trong phần mềm Lumion, ví dụ như là trồng cây, trồng người, xe cộ hay là làm bối cảnh, thì chúng ta phải luôn để ý cho mình cái thanh phía bên phải này này. Đây là cái lưu lượng mà các bạn đã sử dụng. Các bạn nhớ nhá, làm cái gì chúng ta phải luôn nhìn sang cái bảng này để chúng ta xem rằng lưu lượng mình có vượt quá hay không. Mình gặp rất là nhiều sinh viên, các bạn hay tập trung vào những thứ linh tinh, làm tốn rất nhiều lưu lượng, và khi làm những cái quan trọng thì chúng ta quay lên cái lưu lượng này đã tầm 80% rồi, không thể mà làm thêm được nữa. Thì các bạn chú ý cho mình này, khi các bạn làm việc ở trong Lumion thì luôn ưu tiên những cái gì quan trọng trước. Số 1 là model, ví dụ như là công trình này, biểu tượng này, tuyến phố này, thì đấy là những cái mà nó rất quan trọng và chúng ta cần phải làm đầu tiên. Cái số 2, nếu mà các bạn làm cảnh quan nhá, thì cái yếu tố quan trọng nhất đó chính là cây. Yếu tố số 3 đó chính là về phần giao thông, đúng không ạ? Giao thông bao gồm có đèn đường này, bao gồm có xe, đúng không?
và 4 thì người nó ưu tiên cuối cùng. Còn nhớ cho mình nè, model và cây luôn là ưu tiên đầu tiên. Để luôn luôn nhìn vào trong cái biểu tượng này để chúng ta xem nhé. Thường thì khi mình làm việc ấy đạt đến con số khoảng tầm 80 cho tới 85% thì mình sẽ dừng lại. Như vậy thì cái file của chúng ta ổn định hơn. Còn các bạn nào mà vượt quá cái dung lượng này thì file của bạn nó dễ bị văng. Và các bạn nhớ nhá, khi mà chúng ta làm những cái file lớn thì cái tư duy nó khác hẳn với làm những cái file nhỏ. Làm file lớn thì chúng ta sẽ phải rất cẩn thận và từ từ. Ví dụ như là những cái nhà này thì cái texture nhá, các bạn nên chọn những cái texture kích thước nhỏ thôi. Chúng ta không nên làm những cái texture mà kích thước nó lớn đâu. Ví dụ như cái nhà này, nếu mà kinh nghiệm của tôi thì tôi chỉ làm khoảng tầm là 2K thôi, 2000 này, kích thước 2000 x 2000 thôi. Đâu đó khoảng như vậy. Cái đường này thì texture của tôi chỉ khoảng tầm 1000 thôi. Đó. Còn nếu mà texture này các bạn để khoảng tầm 6000 đi chăng nữa thì thực sự nó cũng không giải quyết gì nhiều vấn đề và nó sẽ làm cho file của các bạn nặng hơn rất là nhiều. Các bạn ý nhá. Đây. Những cái cửa như thế này sẽ làm bằng texture. Còn nếu như là chúng ta làm bằng model ấy, cái cửa này rồi có tay nắm các thứ này thì chắc chắn nó rất là nặng và trong những dự án lớn nhá, nó sẽ không chịu được đâu. Kể cả những cái lan can của chúng ta đúng không? Có thể dùng ảnh PNG đã tách nền dán vào đây thành lan can đúng không? Nhớ cho mình nhá, đa phần là khối bóc làm texture dán bên ngoài thôi. Còn nhá, như vậy thì file nó mới nhẹ được. 5 minutes later. Đây là một cái ví dụ cho cái ảnh PNG đã tách nền, các bạn nhìn nhá. Ở đây, mình sẽ zoom gần cái đối tượng này, các bạn nhìn không? Nếu mà nhìn ở xa thì anh em sẽ nghĩ rằng là đây là từng cái nan này một đúng không? Nhưng thực ra không phải đâu. Đây là cái ảnh mà đã được tách cái nền rồi và lưu dưới định dạng .png. Các bạn nhớ nhá, chúng ta sử dụng những cái texture như thế này cho bối cảnh lớn. Vì vậy nó sẽ nhẹ hơn rất nhiều. Mình sẽ thử tích vào đây nhé, để mình cho các bạn xem cái ảnh PNG này. Ok, bây giờ thì mình sẽ bật phần mềm Photoshop lên nhé. Nói chung là anh em cần phải biết một ít về Photoshop thì nó sẽ thuận tiện trong quá trình các bạn làm texture. Ở đây thì mình sẽ lên trên Google nhá và search cho mình cái từ khóa là texture zeroing. Ở đây thì nó sẽ hiện ra rất là nhiều texture đen trắng đúng không? Bây giờ thì mình sẽ lưu cái bức ảnh này về. Các bạn nhớ nhá, là chúng ta phải chờ cho bức ảnh này nó nét lên, sau đó chúng ta mới tải nó về. Còn không thì chúng ta nên vào trong cái trang web của nó để tải về. Như vậy thì chúng ta sẽ tải được cái ảnh đã được cái tách nền rồi. Trong trường hợp xấu nhất mà cái ảnh nó chưa tách được nền thì chúng ta mới phải thủ công làm bằng Photoshop. Lúc này thì các bạn dùng cái lệnh Magic nhé, là chọn các điểm màu tương đồng đúng không? Ở đây thì các bạn gõ nút V kép là cái phím tắt của cái công cụ Magic nhá, thì nó sẽ lấy nhanh các điểm màu tương đồng cho chúng ta. Ok, trong trường hợp này thì mình sẽ làm một module thôi, sau đó sẽ copy nó ra thành nhiều module khác các bạn nhé, như vậy nó sẽ nhanh hơn. Các bạn nhớ rằng như này, sau khi mà đã tách được nền rồi nhá, thì chúng ta sẽ vào trong phần file này, Save As này, sau đó thì các bạn nên lưu thể định dạng .png. Ở đây thì mình ghi là lan can. Ok, xong đúng không? Save này. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ sang Lumion nhé. Ở đây thì mình import một đối tượng vào đi. Mình sẽ vào trong phần Material, tích vào đây đúng không? Sau đó mình tích vào Standard này. Ở đây mình tích chọn vật liệu PNG nhé. Đây, cái lan can của chúng ta. Đưa nó vào. Thì các bạn thấy không? Đây, nó đây này. Và bây giờ chúng ta sẽ cho nó lớn hơn nhá, các bạn thấy không? Tức là nếu mà chúng ta làm những cái file dự án lớn nhá, phải nhớ rằng là chúng ta nên làm texture rất là kỹ, đã tách nền và nên tối ưu về cái bề mặt. Trong những cái bối cảnh lớn ấy, thì chúng ta nên chọn những chủng loại cây mà cái hình dáng của nó tròn, nó to, nó cao nữa. Khi các bạn nhìn trong bối cảnh lớn nhá, ánh sáng nó chiếu vào đây này thì nó mới có khối được cho mọi người nhá. Và các bạn chú ý là như này, bài cho nó nhẹ hơn thì chúng ta nên tích vào trong phần setting ở góc này. Và ở đây nhá, thì mình có thể để chất lượng nó là 1 sao thôi. 1 sao với đồng nghĩa với việc là tất cả những cái gì không quan trọng nó sẽ ẩn hết đi đúng không? Ở đây thì Use Proxy này, các bạn tích vào On nhá, thì nó sẽ nhẹ hơn rất nhiều. Nice. Mình vừa mới chia sẻ cho các bạn một số những cái chỉ dẫn nhỏ nhỏ liên quan đến cái phần mềm này. Hy vọng thì nó sẽ giúp ích cho các bạn trong cái quá trình thiết kế nhé. Nếu bạn thấy video này hay thì có thể like, share và theo dõi kênh của mình nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.